Tiếp tục bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách lấy asset token như thế nào. Bây giờ mình tạm thời mình đã qua được kết nối phần một đoạn ở giữa đây rồi. Bây giờ quan trọng nhất là phần lấy asset token của Facebook. Thì chào mừng anh em quay trở lại đến series tập 3 về N8N thực chiến mọi người nhé. Thì ở video trước mình đã hướng dẫn cho anh em cách tạo tài khoản này, cách kết nối đối với Google Drive, Google Sheet và Gmail rồi. Ở video này mình sẽ đi vào thực hành luôn mọi người nhé. Đi vào thực chiến luôn là đăng bài tự động lên Facebook. Thì anh em quay trở lại với nội dung bài hôm trước thì anh em vào với mình là cái trang là revitapi.com cho mình rồi nhé. Sau đấy mọi người chọn vào cái phần là AI Automation. Đấy. Ở đây anh em đăng ký đăng nhập như bình thường và như mọi người đã làm rồi ở bài trước rồi. Mọi người mở N8N của anh em ra. Sau đấy mọi người quay trở lại giúp mình cái trang là n8n.revitapi.com. Mọi người quay trở lại phần trang chủ giúp mình với nhá. Thì ở đây mình đã đưa sẵn cho anh em một cái template về đăng bài tự động rồi. Anh em vào trong đây download và tự động ép vào trong N8N của anh em, thế là xong mọi người nhá. Và mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho anh em luôn. Mọi người ấn vào phần N8N template này. Đấy, sau đấy mọi người thấy một cái bài là workflow đăng bài tự động miễn phí này. Thì ở trong đây mình cũng có hướng dẫn cho anh em về cái phần là các bài đăng của mình ấy, về series tập 1, tập 2 như thế nào. Anh em vào trong đây có thể là xem lại nhé. Nhiều khi anh em không nhớ được kênh của mình hoặc là nhớ là follow kênh của mình mọi người nhá. Quay trở lại N8N template, anh em download cái phần workflow này về. Đấy, mọi người ấn lưu cái này về là nó sẽ tự động, mình sẽ lưu ở desktop đi, là tên là đăng bài. Sau đấy anh em quay trở lại đối với N8N giúp mình với nhá, ấn vào phần create workflow. Sau đấy ấn vào phần 3 chấm đây này, ở phần góc bên phải màn hình có phần 3 chấm, mọi người import from file. Chọn cái JSON mình vừa tải về đấy là đăng bài JSON đúng không? Mọi người paste nó vào. Đấy, thì đây là mọi người vừa mới add vào. Mọi người đây là những cái chấm đỏ là mình chưa kết nối nhá. Ở video trước mình đã kết nối, hướng dẫn cho anh em kết nối với Google Sheet này, Google Sheet Trigger này và Driver rồi. Thì mọi người xem lại video đấy để cách kết nối như thế nào mọi người nhá. Tiếp tục mọi người ấn vào phần click đúp vào cái phần Google Sheet giúp mình. Đấy, ấn vào phần đăng bài có phần from list, mọi người ấn vào phần này giúp mình. Thì đây chính là cái phần Google Sheet, cái file sheet của mình đã cho chia sẻ cho anh em, nhưng mà đang ở trên sheet trên mail của mình. Thì em bây giờ cần phải tải về mail của anh em. Mọi người ấn vào phần tệp và tạo bản sao giúp mình với nhá. Đặt cái tên là đăng bài tự động Revit API. Đấy, xong mọi người xóa cái phần tắt cái này đi. Anh em tạo một cái bản sao vào rồi đấy là nó sẽ nằm ở trên mail của anh em luôn mọi người nhé. Đây mọi người có thể thấy này, đây chính là cái mail của mình. Mail hôm trước đã đăng ký rồi và bây giờ sheet này đã thuộc về của mình rồi đúng không? Tiếp tục anh em ấn vào phần quay trở lại đối với N8N nhá. Anh em ấn vào phần này, mọi người nhớ cái phần trước mình đã kết nối không? Mọi người ấn vào phần này chọn đúng cái phần tên sheet mình đã kết nối này. Sau đấy mọi người ấn trỏ vào phần đây, kết nối lại. Và cái trang là trang đăng bài tự động revitapi.com này. Mọi người chọn cái sheet là sheet cái trang tính ấy. Đây, mọi người có thể là trang tính, đây là trang tính là kế hoạch đăng bài. Mọi người chọn kế hoạch đăng bài cho mình với nhá. Lưu này. Mọi thứ bây giờ mọi người cũng làm như thế nhá. Chọn này. Kế hoạch đăng bài này. Sheet Chí Cường này, ok chưa? Sheet Chí Cường này, chọn. Ok, vậy là tạm thời đã xong nhá. Thì ở đây có AI agent về và mọi người có thể là đang để cho AI nó viết lại bài nhá. Mình giới thiệu sơ qua về cái phần sheet này. Là mọi người chọn page này. Đây mình có 2 page chẳng hạn, mọi người sẽ ấn vào phần quản lý page, có 2 page, page 1 và page 2, tương đương với page 1 là ID page như thế này và asset token như thế này. Lát nữa mình sẽ hướng dẫn cho em lấy asset token như thế nào mọi người nhá. Page 2 là ID này và asset token như thế này. Sau đấy mình sẽ chọn, ví dụ bây giờ mình chọn page 1 đăng bài nội dung này. Page 2 đăng một nội dung khác là ABCXYZ gì đấy. Đấy, về cái phần này mọi người, đây là cái câu from mình đã làm cho bên một bên du học rồi, mọi người có thể là viết lại phần from ở trong phần AI agent mọi người nhé. Đây mọi người có thể thấy ở trong đây này có cái phần nội dung đây là mọi người có thể là viết lại nhé theo đúng cái trang của mọi người. Ví dụ mình sửa đây là thành revitapi.com chẳng hạn. Nhớ mọi người phải sửa lại cái phần AI agent nhé. Đây mọi thứ nó đang là như thế này. Nó đang mình đang viết theo một cái nội dung cho đúng trang của họ. Đấy, nên là bây giờ mọi người cần phải sửa lại. Đối với trigger như thế này thì mình đang để là 1 phút nó sẽ quét qua Google Sheet một lần. 1 phút nó sẽ quét qua Google Sheet một lần và lấy những cái bài mới nhất. Ví dụ như bây giờ hai cái phần này nó không có. Đây mình sẽ xóa cái phần này đi. Đấy, mình chọn page 2 này, mình đang là viết bài về revitapi.com. Đấy, thì sau đấy nó sẽ quét cái bài mới này, nó sẽ 1 phút sau nó sẽ quét cái bài mới này và nó sẽ tự động đăng bài lên mọi người nhé. Tại vì là
Mình đang để là 1 phút quét qua một lần, và khi có dòng mới đây mọi người này, khi có một dòng mới thì tự động nó sẽ lấy bài viết đấy và sẽ đăng bài. Thì đấy là cái phần Google Sheet Driver, mọi người có thể xóa phần này đi, mình không sử dụng cái này, mình sử dụng một cái trigger đơn giản cho mọi người dễ hiểu đi. Đây, mình kết nối hai cái này lại với nhau. Đấy, mình có thể execute này, mọi người thể thấy nhé, mình sẽ làm chậm chậm. Đấy mọi người thấy không, nó sẽ hiện tại nó mọi người thấy là cái phần item nó sẽ trả ra 2 item. 2 item ở đây nó tương đương với là hai cái phần hai dòng này. Đấy, đây là một dòng này, đây là dòng 2 này. Mọi người quay trở lại phần table mọi người sẽ thấy rõ, đây là dòng thứ 2 này và dòng thứ 3. Đấy, để hiểu về N8N trước đã. Sau đấy này mọi người để ý nhá, ở phần này có trạng thái content đúng không, trạng thái content này và một trạng thái là post bài, thì mình sẽ để ở đây để khi nào mà mọi người chọn ở cái trạng thái này là mọi người kéo xuống này sẽ thấy nhé. Run, mình sẽ để ở trạng thái run thì nó mới chạy mọi người nhé. Đây mình sẽ thêm một cái trạng thái nữa là add filter, chọn vào phần trạng thái content và run. Nên nhớ anh em nhé, nếu mà anh em để mà cái từ run như thế này là nó cũng không chạy, tại vì ở bên Google Sheet mình đang để là run như thế này mọi người nhá, anh em phải để đúng như thế luôn đó. Mình nó vẫn trả hai item. Bây giờ mình sẽ xóa đi cái này, mình sẽ để ở trạng thái là on hold execute. Đấy mọi người thấy không, nó sẽ bây giờ nó chỉ trả ra một item và nó chỉ trả ra dòng 3, tại vì dòng 2 nó là trạng thái là on hold và nó sẽ không quét qua dòng 2 nữa, và nó sẽ quét qua dòng 3, với dòng 3 là trạng thái là run. Ok anh em đã hiểu chưa? Đấy, phần này thì anh em hiện tại bây giờ anh em mới học thì anh em chưa dùng GPT OpenAI chẳng hạn, thì anh em xóa phần này đi, anh em có thể tạo giúp mình là ấn vào phần chat model này. Ở trong phần AI dần đấy nó có 3 phần. Nó mọi người mà muốn về cấu trúc để trả ra, mọi người ấn vào đây là structure output. Đấy, thì nó sẽ tạo ra một cái structure output ở đây. Đây mình sẽ sử dụng model, mình sử dụng model Gemini cho miễn phí mọi người nhé. Mọi người ấn vào phần chat model này, chọn Gemini chat model giúp mình. Đấy, ấn vào create new này. Và đây bây giờ anh em cần phải có một cái API key. API key này thì anh em vào giúp mình một cái trang là AI Studio giúp mình với nhá. AI Studio anh em đã đăng ký đăng nhập như bình thường. Đây là mình đang cho AI viết bài nhá. Còn anh em mà không muốn đăng AI viết bài thì anh em xóa cái phần đấy đi. Anh em ấn vào phần get API này, get API key này, mọi người ấn create Revit API. Anh em vào phần chọn đặt tên này, tên API này, chọn là Revit API.com giúp mình với nhá. Sau đấy mọi người vẫn import. Rồi thì hôm qua mọi người nhớ không? Qua mình sẽ tạo một cái project là Chí Cường N8N đấy, mọi người click vào đây cũng được, hoặc là một cái project nào đấy cũng được mọi người nhá. Import nó vào. Đấy, sau đấy mọi người ấn vào phần Chí Cường này, create key này. Đấy, mọi người được phần copy nhá. Copy API này mọi người dán vào trong phần N8N của anh em thôi. Đấy. Lưu. Anh em có thể đặt tên nhé. Đây là Gemini chẳng hạn. Ok, là cái nối xong rồi mọi người nhá. Content nó sẽ lấy phần content gốc này, mọi người lấy cái phần content gốc này để viết bài nhé mọi người. Để mà cái nối hai được overflow với nhau ấy, hai nốt với nhau ấy, mọi người có kéo phần này về sang giúp mình với nhá, kéo sang này. Đấy. Phần này cũng thế mọi người có thể là viết lại, mọi người thích kéo ở đâu phần kéo nhé. Kéo như này. Đấy. Ok, xong rồi mọi người sẽ bây giờ mình sẽ update một cái trạng thái này để một cái tạo ra một cái bài viết rồi đúng không? Bây giờ mình sẽ update cái bài viết đấy lên. Mọi người ấn vào phần sheet, chọn lại cái này và đúng là cái page này. Cái page đăng bài tự động của anh em đấy. Sau đấy mọi người kéo cái phần row nó phải đúng đối với dòng nhá, mọi người ấn vào phần này với mình với nhá. Đấy. Sheet này mọi người kéo cái phần này sang. Đấy, content nó là chính là cái phần content nó vừa mới tạo ra ở cái phần AI dần đấy nhá. AI dần thì mọi người để im giúp mình cũng được. Sau đấy này, bây giờ anh em có cái phần, bây giờ anh em qua cái nốt này anh em cần phải có là asset token này, page ID này. Đấy, và đây là cái phần là background, ví dụ màu xanh màu đỏ mà anh em đăng bài. Ví dụ anh em có thể thấy này, đây chính là cái background, text cũng background nhé. Đây chính là cái màu đỏ bên sau, đây là text. Thì anh em mà thấy kênh của mình thì anh em có thể follow cái trang Facebook của mình anh em nhé. Đấy. Tiếp tục bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách lấy asset token như thế nào. Bây giờ mình tạm thời mình đã qua được kết nối phần một đoạn ở giữa đây rồi. Bây giờ quan trọng nhất là phần lấy asset token của Facebook. Thì mọi người giúp mình là đăng nhập vào phần Facebook nhé. Đăng nhập vào phần Facebook này, vào cái trang giúp mình là develop.facebook.com giúp mình. develop.facebook.com giúp mình với nhá. Sau đấy ở bên phần này có phần ứng dụng của tôi. Ở đây thì mình đang có rất là nhiều ứng dụng rồi, thì anh em có thể là tạo một cái ứng dụng mới nhé. Anh em chưa có thì anh em tạo giúp mình một cái ứng dụng mới, tạo ứng dụng này. Revit API N8N.
Mọi người ấn vào phần khác giúp mình với nhá. Phần khác này. Khác này. Tiếp theo này. Ở đây mọi người chọn giúp mình là kinh doanh nhé. Đấy, đặt tên này và tạo ứng dụng. Nhập mật khẩu của anh em vào. Đấy, bây giờ mọi người đã vào một cái trang này rồi. Bây giờ anh em phải để ý nhé. Ở cái chế độ này này, mọi người thấy này, cái chế độ của ứng dụng đang là ở chế độ phát triển. Bây giờ anh em cần phải active cái này lên. Không được đúng không? Thì anh em vào giúp mình cái trang là cài đặt ứng dụng. Mọi người sẽ thấy nhá, có cái phần là URL quyền riêng tư. Thì cái này bình thường anh em sẽ có nhiều anh em sẽ hướng dẫn là đến cái phần free privacy ấy. Thì anh em làm cái đấy là khó quá ấy. Thì anh em có thể sử dụng giúp mình là cái phần vào cái trang là n8n.revitapi.com giúp mình với nhá. Kéo cái phần là chính sách bảo mật này. Mọi người copy cái đường link này. Paste vào phần này giúp mình. Sau đấy lưu. Đấy. Vậy là mọi người không phải là lấy một cái kênh nào nữa đâu nhá, mọi người lấy cái phần N8N này, private policy của trên trang N8N của mình. Thế copy về thế là xong nhá. Đấy là đã active được rồi. Mọi người thấy nó đã chuyển sang trạng thái là chính thức rồi. Ok, bây giờ tiếp tục này, mọi người vào giúp mình một cái trang là ấn vào phần cài đặt vào phần đâu nhỉ? Trình khám phá đồ thị API. Vào phần công cụ trình khám phá đồ thị API. Mọi người thấy một cái trang như thế này, anh em bắt đầu là chọn kênh nhé. Ví dụ như mình đang đấy là cái kênh là kênh Revit API N8N đúng không? Mọi người chọn cái ứng dụng của mọi người. Nhớ là phải đúng cái ứng dụng nhá, tại vì là ở trên đây mình đang có nhiều ứng dụng, anh em mà chưa có ứng dụng thì anh em có thể là nó chỉ hiện ra một cái ứng dụng thôi. Ấn vào phần nhận mã truy cập trang. Đăng nhập. Bây giờ mình muốn đăng kênh nào thì mọi người chọn kênh đấy. Ví dụ bây giờ anh em có thể là chọn tất cả cũng được nhé, anh em chọn tất cả cũng được. Hoặc là anh em muốn đăng từng kênh. Bây giờ mình sẽ đăng một kênh trước nhé. Mình chọn mấy cái kênh là Bình Dân AI nhé. Lưu này. Tiếp tục nhá, ở đây chưa được anh em nhé. Anh em tiếp tục mở cái phần này giống mình, ấn vào phần Bình Dân AI. Sau đấy mọi người phải chọn quyền. Ở đây thì thường anh em sẽ hướng dẫn là 3 hoặc 4 quyền đấy, nhưng mà theo mình ấy thì mọi người cứ active hết lên nhé. Những cái quyền mà liên quan đến page ấy. Đây, mọi người cứ chọn hết page cho mình. Nó cũng mười mấy quyền thôi. Ok. Sau đấy nhá, anh em ấn vào phần generate giúp mình, asset token. Mọi người tiếp tục chọn lại cái ứng dụng nhá, cái ứng dụng mọi người đang làm, ứng dụng này. Chọn cái phần tên Bình Dân AI này. Tiếp tục này. Ở đây thì anh em có thể là chọn nhiều kênh cũng được nhá. Đây là mình đang chọn cho cái Instagram. Sau đấy tiếp tục nha, mọi người phải quay trở lại đúng cái phần này, ấn vào phần người dùng hoặc trang này, ấn vào phần Bình Dân AI. Ở cái bước này anh em nhớ luôn luôn phải đăng ở page nào mọi người phải hiện cái page đấy ra, ấn vào phần generate tiếp và kết nối lại cho mình. Đấy, tiếp tục bây giờ để lấy lại được cái asset token đấy, mọi người phải ấn vào phần người dùng và truy cập trang, chọn Bình Dân AI, copy cái đường này cho mình, ấn vào phần công cụ trình gỡ lỗi mã truy cập. Mọi người paste cái phần ấy vào đây, copy paste vào đây, gỡ lỗi. Mọi người thể thấy nhá, cái asset token mọi người vừa mới tạo ra có thời hạn trong khoảng là 1 giờ đây này. Đấy, bây giờ mình phải nâng cấp cái này lên, nó phải cho nó 2 tháng. Bây giờ mọi người ấn vào phần mã truy cập mở rộng. Mọi người copy đúng cái này cho mình. Đấy. Đây, gỡ lỗi. Đây, mọi người thể thấy bây giờ nó đã hạn của nó 2 tháng. Bây giờ mọi người copy đúng cái phần asset token này, anh em paste vào trong cái phần quản lý page cho mình với nhá. Paste vào đây. Và bây giờ mình đang ở page đấy là page Bình Dân AI. Ok. Mọi người xóa cái để page 2 này nhá. Cái ID page ấy, mọi người đang ở page thì mọi người để mi giúp mình nhá. Để mi thôi, cũng không cần là cái ID đâu. Sau đấy này, anh em quay trở lại đối với N8N mình đã có này, đã có ID page thì anh em một là lấy ở trong tính minh bạch của trang này, là cái mã ID của cái page của anh em đấy. Hai là asset token thì mình vừa được hướng dẫn anh em lấy xong. Bây giờ mình quay trở lại đối với N8N. Mọi người chọn lại giúp mình đối với cái phần này là hôm trước mình đã hướng dẫn rồi, anh em kết nối với driver đây. Mọi người chọn lại đúng cái driver là tự động nó sẽ là không còn cái dấu này nữa luôn mọi người nhé. Đấy, ấn vào. Mấy cái này cũng tương tự nhá, nhưng mà chọn đúng cái page của anh em nhá. Đăng bài này.
đăng bài này. Đây nó chỉ là update thôi, update cho mọi người luôn. Mọi người thể thấy nhá, đây này, đây chỉ là bot text này, bot cộng với text cộng background này, text cộng background này, đăng một ảnh này, đăng một ảnh này, mọi người thấy không? Đăng nhiều ảnh này, đăng video này, đăng reel này, đăng story video này, ảnh này, story video này. Thì cái này mọi người lấy ở đâu? Ở trong cái file sheet của mọi người ấy. Quay trở lại cái phần kế hoạch đăng bài, anh em thấy này, ở phần loại nhá, loại này mình có này, đăng một ảnh này, đăng nhiều ảnh này, đăng text này, đăng video cộng reel này. Đấy, nếu bây giờ mọi người chọn là đăng ảnh đi, một ảnh, thì mọi người lấy một cái URL ở đây. Cái URL đây là cái video cho mọi người đúng không? Bây giờ mọi người copy cái phần đăng một ảnh trước đi, để mình post một cái ảnh lên driver của mình luôn nhá. Ok, quay trở lại đối với N8N này. Bây giờ mình sẽ test thử cho anh em luôn. Bây giờ nếu nhá, anh em chọn này, đăng một ảnh này, nó sẽ chạy vào luồng này. Đấy, nó sẽ chạy vào luồng đăng một ảnh, đăng nhiều ảnh nó sẽ chạy vào luồng đăng nhiều ảnh. Đây là cái phần node switch nhá. Thì nếu mà cho mọi người chọn cái phần tai này nó nằm ở đâu? Cái phần phân loại ấy, cái loại đăng bài ấy, nó nằm ở là loại gì? Đăng một ảnh thì nó sẽ chạy vào cái luồng đăng một ảnh nhá mọi người nhá. Thì bây giờ mình sẽ test thử này. Kéo cái này xuống này. Mình chọn page là page bình dân AI đúng không? Đấy, viết bài về Revit API này. Mình sẽ chia sẻ cái đường link này. Đây là mình có một cái ảnh mọi người chia sẻ này. Mọi người để chế độ là người chỉnh sửa nhá, sao chép đường dẫn. Mọi người paste vào phần này giúp mình. Mọi người paste vào đây. Đấy. Mọi người nhớ không? Lỡ nãy mình nói là trạng thái run đâu. Ok, bây giờ mình sẽ test thử cho anh em xem nhá. Thì ở đây mình sẽ sử dụng là không sử dụng Gemini đâu, mình sẽ dùng API OpenAI mọi người nhá. Ấn vào phần chat model này. OpenAI model. Bây giờ mình muốn tạo một cái giống như API key ấy, mọi người vẫn tạo một cái mới nhá. Tại vì mình không hay dùng cái API của Gemini, mà thứ hai nữa là nó viết bài hơi chán, mà thứ hai nó hay lỗi, nó hay bị hết cái phần request ấy, giới hạn request ấy. Thì bây giờ mình sẽ tạo một cái API key của OpenAI, mọi người lấy tương tự giống như Gemini. Mình quay trở lại cái mail của mình đăng ký nhá. Đấy, mọi người vào cái trang giúp mình là cái trang là platform openai.com cho đấy. Sau đấy mọi người tạo một cái API key. Cái này là nạp đâu đó khoảng tầm 5 đô anh em nhé. Mình đặt tên là Revit đi. Mình copy cái này. Đấy, mình quay trở lại đối với cái kênh của mình đang làm. Mình paste cái phần API key này, lưu vào. Bây giờ mình sẽ test thử lại cho anh em xem nhé. Ấn vào phần execute workflow mọi người nhé. Đấy, thì đầu tiên là nó sẽ quét qua được là những cái sheet này, cái sheet nào ở trạng thái run đấy, nãy mình có nói anh em đấy, sheet nào ở cái dòng nào ở trạng thái run thì nó phải quét qua nhá. Thì sau đấy nó sẽ lấy được cái phần đấy và nó cho AI agent cái phần content ấy, cho AI agent viết này. Bạn có một lộ trình du học, tại vì mình đang viết from cho phần du học nhá, cho bên du học. Sau đấy nó sẽ up toàn bộ cái phần AI agent tạo ra, up vào phần này, mọi người thể thấy không? Up vào cái phần nội dung đăng bài ấy, content AI agent ấy. Nó up lên file Google Sheet cho anh em, và sau đấy nó đi qua đây. Nó sẽ lấy này, asset token này, page ID này và content này. Các dạng content nó đăng bài đi đây. Sau đấy nó sẽ chuyển cho mọi người là mình đang sử dụng driver đúng không? Ảnh driver mọi người có thể thấy ở bên sheet đấy. Đây chính là driver mình muốn đăng. Và đây là nó sẽ tự động nó sẽ download cái driver về. Mình đang để là download mà. Mọi người thấy download single photo. Mọi người thấy đây là cái hình ảnh mình muốn đăng bài lên. Sau đấy nó sẽ đăng bài lên Facebook. Nó sẽ sử dụng các trường này. Mọi người có thể là bây giờ mình sẽ chia sẻ cái workflow này rồi. Anh em có thể là bây giờ là nếu mà muốn đăng bài thì copy đúng cái nốt này. Đấy, copy đúng cái nốt này lên. Muốn đăng bài reel thì nó là cái dòng này. Đăng bài reel mọi người copy toàn bộ cái phần này. Đấy. Để mọi người có thể sử dụng là lấy video từ TikTok, từ Douyin hoặc là lấy tên các nền tảng khác, mọi người download về và tự động up lên driver, sau đấy download driver và up lên như này, và mọi người không phải đi xin workflow ở đâu nữa mọi người nhé. Thì đây là mọi người có thể tự cấu hình luôn. Và sau khi trả, nó sẽ trả cho mọi người một cái trạng thái là đăng xong ấy, nó sẽ trả cho mọi người một cái post ID. Post ID nó như là cái này, và nó chính là cái đường dẫn này, nó sẽ gắn lên Google Sheet, mọi người thể thấy không? Lúc nãy anh em mình để ở trạng thái là run, bây giờ nó đăng xong nó đã trả cho anh em trạng thái là complete, và nó trả cho mọi người một đường link. Thì đây chính là bài viết mà AI nó đã viết xong, mọi người thể thấy không? Nó đăng bài, nó viết bài này và đăng bằng hình ảnh của mọi người. Đây là đăng một ảnh thôi. Nếu mà để đăng nhiều ảnh ấy thì anh em có thể là copy cái này. Đấy, xong đấy mọi người xuống dòng mọi người nhá. Xuống dòng để viết bài ấy. Thành 2 dòng giúp mình với nhá. Đấy, mọi người lại paste cái này vào. Mọi người có thể là ấn Ctrl Enter nhá, đây là kỹ năng của Google Sheet của anh em thôi.
Thì ở đây mình có 3 ảnh thì nó cũng đăng bài giống tương tự thôi. Đăng vào nó sẽ chạy vào cái luồng là đăng bài nhiều ảnh. Nó sẽ chạy vào cái luồng là đăng nhiều ảnh này và nó sẽ chạy vào đây, nó sẽ download từng lần lượt từng cái một và nó sẽ đăng bài lấy cho anh em. Đấy. Và nó sẽ trả cho anh một cái file Google Sheet. Thế là xong. Thì khi mà anh em đã set up một cái cấu hình như thế này rồi thì anh em có thể là đặt một cái file Google Sheet cái sheet trigger như thế này. Đấy, mọi người sẽ xóa cái này đi. Xóa cái này đi. Kết nối cái này lại và mọi người public cái này lên là sẽ đúng ngày sẽ đúng giờ và nó sẽ chạy mọi người nhá. Còn cái nào anh em mà muốn nâng cao hơn nữa thì mọi người sẽ hẹn giờ này theo đúng thời gian mọi người muốn đăng bài. Ví dụ bây giờ 3 giờ chiều tôi muốn đăng bài đến 5 giờ chiều tôi muốn đăng bài, hoặc là 5 giờ 5 rưỡi, 5 giờ 30 đúng giờ đấy nó sẽ chạy, thì là ở video sau mình sẽ hướng dẫn cho anh em nhé. Đấy thì đây là hoàn chỉnh một workflow đã đăng bài lên cho anh em rồi. Anh em có thể thấy được cái workflow này hay hoặc thấy video này hay thì mọi người nhớ follow mình nhé. Và mình sẽ làm một cái series hướng dẫn thực chiến cho anh em. Anh em mà không hiểu ở đâu thì anh có thể là vào group giúp mình, vào group Facebook là tìm giúp mình là Revit API. Mình không nhớ. N8N Revit API. Đây, cộng đồng Revit API đây mọi người nhá, mọi người nhớ tham gia trong nhóm giúp mình với nhá. Sau đấy là có không hiểu gì mọi người thể đăng bài lên đây, mọi người hỏi mình sẽ trả lời, hoặc là mọi người thể vào group Zalo ở trên kênh của mình nhá. Anh em thấy video này hay thì nhớ follow mình nhá. Và video này mình sẽ post ở phần đâu? Mọi người đăng lên YouTube và mình sẽ đăng ở cái phần n8n.revit API ở phần tutorial hoặc là phần template anh em nhá. Cảm ơn anh em.